Ok, xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với Mr. Ken Official, nơi mà chúng ta có thể see, study and share. Và slogan của chúng ta là Add Color to Your Life. Còn ngày hôm nay thì sao ạ? Chúng ta sẽ đến với một chủ đề rằng là khá đặc biệt. Sau một khoảng thời gian chúng ta giãn cách xã hội, giờ đây chúng ta còn đang giãn cách xã hội đúng không? Không biết các bạn như thế nào? Còn mình thì như các bạn thấy rồi đó, đúng không? Tóc hơi dài một xíu, mặc dù hói nhưng mà tóc cũng dài. Mặc dù muốn đi cắt tóc nhưng mà vẫn không đi cắt tóc được. Và quay trở lại với chủ đề của chúng ta ngày hôm nay thì chúng ta sẽ nói về những địa danh rất là quen thuộc trên giải đất miền Trung này, nhưng mà dường như là đôi khi hướng dẫn viên lại có một sự nhầm lẫn nào đó, hoặc là các bạn sinh viên khi mà bạn đọc thông tin thì không biết nó như thế nào, đúng không? Và chúng ta sẽ cùng nhau đi giải mã về những địa danh ở miền Trung này. Nhưng mà trước tiên chúng ta sẽ nói về cái giải mã những địa danh ở miền Trung này. Chúng ta quay trở lại lịch sử một xíu thì chúng ta biết vùng đất này là vùng đất của người Chăm xưa. Và từ khu vực đèo ngang Quảng Bình cho đến Ninh Thuận, Bình Thuận ngày nay thì chúng ta sẽ biết về cái lịch sử của một vương quốc, đó là vương quốc Chăm Bang. Chúng ta cùng nói một xíu, đó là năm 1192 dưới sự lãnh đạo của Phú Liên thì nhân dân Chăm Ba đã đứng dậy và chống lại quân Nhà Hán để lập ra nhà nước đầu tiên là nhà nước Lâm Ấp. Rồi cho đến năm 1832 chính thời vua Minh Mạng thì dường như là đất nước Chăm Ba không còn nữa, và đó một phần của đất nước Việt Nam của chúng ta bây giờ, đúng không? Nhưng mà chúng ta vẫn biết là cái vùng đất từ Quảng Bình cho đến Ninh Thuận, Bình Thuận ngày nay đó chính là vùng đất của vương quốc Chăm Ba đã phát triển rực rỡ như thế nào. Và minh chứng về văn hóa đó chúng ta cùng nhau nói về những cái đền tháp nhé. Ví dụ giả sử như chúng ta đề cập đến khu vực Huế, chúng ta có tháp Mỹ Khánh, đúng không? Ở Đà Nẵng này chúng ta có không ạ? Ở Đà Nẵng này chúng ta cũng đề cập luôn, đó là tại khu vực Nam Ô có rất là nhiều cái di tích cổ Chăm ha, đặc biệt là những giếng Chăm. Ở khu vực Quảng Nam thì sao ạ? Chúng ta còn có với thánh địa Mỹ Sơn, chúng ta có đó là một cái di sản văn hóa thế giới. Chúng ta còn đề cập đến Chiên Đàn, Bằng An, Khương Mỹ, đúng không? Vào trong Quảng Ngãi thì chúng ta có thành cổ Châu Sa, và khu vực núi Bút cũng là một trong những cái địa điểm gắn liền với di tích Chăm. Chúng ta vào trong khu vực Bình Định thì sao ạ? Chúng ta có tháp Dương Long, Cánh Tiên, Bánh Ít, đúng không? Có thành Đồ Bàn. Vậy thì đó là khu vực Bình Định. Còn Phú Yên thì chúng ta có tháp Nhạn trên sông Đà Răng, sông Đà, đúng không? Sông Đà. Và chúng ta sẽ vào trong khu vực Khánh Hòa thì chúng ta có gì ạ? Chúng ta có tháp Bà Ponagar. Vào trong Ninh Thuận chúng ta có đền Boklongkara Borome, đúng không ạ? Rồi chúng ta vào ở khu vực Ninh Thuận này chúng ta còn có hai cái làng nghề rất là nổi tiếng nữa là làng dệt Mỹ Nghiệp và làng gốm Bầu Trúc. Vào trong Bình Thuận thì chúng ta có đền Bộ Sơn rất là nổi tiếng, đúng không? Vậy thì chúng ta thấy là minh chứng rằng là có rất nhiều cái đền tháp còn tồn tại, và đó chính là một trong những cái mà chúng ta nói là sự phát triển rực rỡ của cái đất nước Chăm Ba lúc bây giờ. Và đó là một trong những cái lý giải đầu tiên mà chúng ta sẽ đi giải mã những cái địa danh ở khu vực miền Trung quen thuộc và gắn liền với văn hóa Chăm. Chúng ta sẽ đến với địa danh đầu tiên, đó là địa danh số 01. Chúng ta sẽ nói về quê hương Quảng Ngãi của mình với một vài cái địa danh mà chúng ta cần giải mã ở đây. Và nếu như các bạn dẫn khách đi tuyến từ phía Bắc vào miền Nam và đi ngang qua Quảng Ngãi thì thế nào chúng ta sẽ cũng đi qua một số con sông, và ở đó chúng ta sẽ đề cập đến ba con sông, đó là sông Trà Khúc, Trà Bồng và Trà Câu. Đầu tiên chúng ta đề cập đến sông Trà Bồng trước, và đây chính là một trong những dòng sông xuất phát từ phía tây của tỉnh Quảng Ngãi. Vậy thì cái chữ trà trong ba cái dòng sông kia các bạn thì nó xuất phát từ văn hóa Chăm, ngôn ngữ Chăm, và trong đó nó có đó chính là cái chữ ia, chữ trà là chữ ia và có nghĩa là sông, là nước. Vậy thì còn những cái chữ còn lại thì sao? Chúng ta có chữ Trà Bồng nhé. Vậy thì chữ Trà Bồng này thì cái chữ ia kia là sông, là nước, gắn liền với sông Trà Bồng, Trà Khúc và Trà Câu, đúng không ạ? Nhưng mà chữ Bồng thì sao ạ? Chữ Bồng thì bởi vì dòng sông này xuất phát từ làng Thanh Bồng, cho nên nó có thêm một chữ Bồng nữa, gọi là dòng sông Trà Bồng. Đấy là cái dòng sông đầu tiên. Dòng sông thứ hai đó là dòng sông Trà Câu. Thì dòng sông Trà Câu thì cái chữ câu là trong cái ý nghĩa của cái sự ngắn khúc, cái sự hẹp, sự ngắn, mà thực ra là dòng sông này nó khoảng 40 cây số thôi các bạn. Và đấy chính là một cái
cái mà người ta để chỉ giống như kiểu cái ý nghĩa của nó giống như là mương kênh và nó hơi ngắn, hơi ngắn ha. Vậy thì người ta dùng chữ Trà Câu, cái chữ câu trong ý nghĩa là như vậy. Chúng ta sẽ có là dòng sông thứ hai. Dòng sông thứ ba mà chúng ta sẽ đề cập đó chính là dòng sông Trà Khúc, rất là nổi tiếng. Và nếu như chúng ta nói đến xứ sở Quảng Ngãi thì thông thường chúng ta đề cập đến là gì ạ? Đó là nơi của biểu tượng, đó là núi Ấn và sông Trà, dòng sông Trà mà chúng ta đề cập đây các bạn. Vậy thì chữ Trà vẫn là chữ gì? Vẫn xuất phát từ chữ ia trong tiếng Chăm, và có nghĩa là dòng sông, dòng suối, dòng nước. Nhưng mà còn cái chữ Khúc thì sao ạ? Thì người ta thường hay đề cập đến là Trà Giang Cửu Khúc, có nghĩa là dòng sông này, dòng sông Trà này nó có 9 khúc các bạn nha. Nhưng mà người ta gọi ngắn lại thì người ta gọi là Trà Khúc. Đó là lý do vì sao chúng ta sẽ nói là Trà Khúc, đúng không ạ? Vậy thì đó là cách thức giải thích đầu tiên của nhóm, đó là ba con sông Trà Khúc, Trà Bồng và Trà Câu, được chưa đó? Giờ chúng ta nói đến địa danh số 02, chúng ta di chuyển đến đó là Bình Định. Và tại Bình Định này chúng ta sẽ đề cập đến một địa danh mà chắc có lẽ các bạn nghe hơi quen đúng không ạ? Đặc biệt là với hướng dẫn viên, đó là Thị Nại. Thế thì Thị Nại thì chúng ta đề cập đến ở đó như thế nào ạ? Đây là một cảng biển lớn của Quy Nhơn, của Bình Định, là một đầm lớn nhất của Bình Định luôn, đúng không ạ? Nhưng mà điều đặc biệt hơn ở đó còn có là gì ạ? Là cầu Thị Nại vượt biển dài nhất, đúng không ạ? Việt Nam, có phải không ạ? Thực ra là cái thời điểm của cầu Thị Nại ra đời á, thì đó chính là cái cầu dài nhất Việt Nam. Nhưng mà hiện nay thì không ạ. Chúng ta sẽ có cầu dài nhất, vượt biển dài nhất Việt Nam. Bây giờ sẽ là cầu Đình Vũ, đúng không ạ? Ở khu vực Hải Phòng, mà chúng ta sẽ biết tới là nó khánh thành vào năm 2017, đúng không? Vậy thì chúng ta nhớ đừng nhầm lẫn về cái điều này nhé, bởi vì nhiều hướng dẫn viên cũng nói về điều này. Chúng ta đang nói đến Thị Nại, và đây chính là một trong những cái địa danh mà xuất phát từ văn hóa Chăm, từ ngôn ngữ Chăm. Và chúng ta sẽ cùng nhau nói đó là cái âm gốc của cái chữ Thị Nại, đó chính là Carabino, và trong tiếng Chăm, và đây là một cái cảng của người Chăm xưa. Cái tiếng Việt hay là Hán Việt ấy, thì chúng ta sẽ thấy là gì? Ở đó chính là Thi Lị Bị Nại, và đấy chính là cái cách mà sự ra đời của dòng Thị Nại này. Nói về Quy Nhơn thì chúng ta còn đề cập đến một nơi nữa mà có gắn liền với văn hóa Chăm. Chúng ta sẽ đề cập với cái địa danh đó là Hà Ra. Đây là một trong những cái cảng biển của người Bình Định. Nhưng mà Hà Ra chúng ta nghe quen không ạ? Đúng rồi, nó là sẽ gắn liền với một cái cầu Hà Ra gần ở xóm Bóng Nha Trang, ở khu vực cầu Bóng Nha Trang. Và chúng ta sẽ nói luôn về địa danh này, và chúng ta cũng đến với cái địa danh số 03. Đúng rồi, chúng ta đang nói đến gì về Khánh Hòa, và chúng ta sẽ giải thích về chữ Hà Ra. Thì tên gốc của cái địa danh này chính là Hà La. Và vậy thì nhưng mà sau đó thì trong Hán Việt ấy, thì chúng ta có chữ Hà Ra, và cái chữ Hà Ra này thì có nghĩa xuất phát từ vùng cao Thara, và đây chính là một trong những cái tiểu vương quốc Chăm xưa ở phía bắc so với Banduranga, đúng không? Ở khu vực so với Ninh Thuận. Vậy thì đây chính là cái chữ Hà Ra. Nhưng mà ở Khánh Hòa chúng ta không thể không giải thích đến một địa danh, đó là Nha Trang, đúng không ha? Đấy. Và thật ra thì thường các hướng dẫn viên và một số cái tư liệu thì cho rằng đó chính là chữ Nha Trang xuất phát từ chữ Nhà Trắng, cái ngôi nhà của bác sĩ Dẹt Xanh, đúng không ạ? Nhưng mà thật ra là cái địa danh Nha Trang nó ra đời trước đó, và nó có ý nghĩa từ văn hóa Chăm, và nó xuất phát từ chữ Ia Trang, và nó có nghĩa là nơi mà có nhiều cái con sông có nhiều lâu sậy, và nó chỉ về con sông Ngọc Hội. Khu vực này có rất là nhiều lâu sậy. Và đây là cái chúng ta lưu ý về cách thức giải thích, bởi vì đôi khi là hướng dẫn viên sẽ có một cái sự nhầm lẫn nào đó, đúng không? Sẽ đến với địa danh số 04. Chúng ta sẽ nói đến khu vực Ninh Thuận. Tại khu vực Ninh Thuận này chúng ta sẽ nói đến địa điểm nào ạ? Ok, đầu tiên chúng ta sẽ nói đến thành phố Phan Rang, đúng không? Hay là chúng ta nói Phan Rang Tháp Chàm. Thì chữ Phan Rang và cái địa danh này thì lại gắn liền với một tiểu vương quốc nữa mà chúng ta đề cập, đó chính là Banduranga. Và đây là một trong những cái tiểu vương quốc của Chamba.
Thế thì chữ Phan Rang gắn liền với cái địa danh này các bạn nhé. Ở khu vực này chúng ta còn có một vài địa danh mà chúng ta sẽ giải thích nữa. Ở đây chúng ta sẽ nói đó là gì? Đập Nha Trinh nhé. Ok, đập Nha Trinh thì nó lại là một trong những cái đập rất là nổi tiếng của người Chăm xưa. Và tại khu vực này thì cái chữ Nha Trinh ấy, nó lại xuất phát từ chữ Jacqueline. Jacqueline là tên của ông bà người đã nuôi vua Boklongarai khôn lớn như thế nào. Và đây chính là một trong những cái địa danh mà chúng ta cũng có thể sẽ được nghe tới, được biết tới, đúng không? Nhưng chúng ta chưa biết cách giải thích như thế nào. Ok, và chữ tiếp theo chúng ta sẽ cùng nhau nói đó là chữ một địa danh Cà Ná. Đúng không? Đây là một vùng núi thuộc Ninh Phước của Ninh Thuận. Và ngọn núi này cao khoảng 300 m. Và đây chính là khoảng hơn 300 m các bạn nhé. Và đây chính là một trong những cái địa danh mà chúng ta cũng thường hay nhắc tới. Đúng không? Chúng ta nói núi Cà Ná nữa nè, đúng không? Biển Cà Ná nữa nè, đúng không? Nhưng mà đây là cũng là một ngọn núi. Vậy thì ở khu vực này thì người ta giải thích cái chữ Cà Ná này dựa vào cái ngôn ngữ Chăm như thế nào? Nó xuất phát từ chữ Cà Na các bạn. Và cái chữ Cà Na hoặc là Cà Na, Cà Lâu. Vậy thì chữ Cà Na có nghĩa là gì ạ? Là cái ngã rẽ. Và Cà Lâu có nghĩa là ngã ba. Cái chỗ là lối rẽ của ngã ba. Vậy thì đúng với của khu vực mà cái ngọn núi này thì nó có cái ngã rẽ. Như vậy chúng ta thấy là đó là một trong những cách thức giải thích gắn liền với ngôn ngữ Chăm, đúng không ạ? Đây. Chúng ta sẽ đến với địa điểm số 05 và chúng ta sẽ giải thích. Số 05 mà chúng ta giải thích đó là khu vực Bình Thuận nha. Bình Thuận thì rất là nổi tiếng với Phan Thiết, đúng không? Đây, chúng ta không thể không nói đến Phan Thiết. Như vậy chúng ta sẽ đề cập đến Phan Thiết nó xuất phát từ cái ngôn ngữ Chăm như thế nào. Thì chúng ta sẽ đề cập đến chữ Phan Thiết gắn liền với văn hóa Chăm với đó là Hamu Lithit. Hamu có nghĩa là ruộng đồng, đó là cánh đồng. Lithit có nghĩa là gần biển. Như vậy ở khu vực này thì có những cái cánh đồng bạt ngàn và nó cũng gần với biển nữa. Thì đấy là một trong những cái cách thức để giải thích về cái địa danh đó là Phan Thiết. Ngoài ra chúng ta còn nghe Phan Rí nữa, đúng không? Phan Rí thì người ta thường hay đề cập đến với cái chữ Phan trong cái nghĩa của Phan Rang, đó là Banduranga, đúng không? Còn cái chữ Rí thì người ta lại giải thích trong chữ Mang Rí, một cái dòng sông ở khu vực này. Và đấy chính là cái địa danh Phan Rí mà chúng ta đề cập. Như vậy chúng ta vừa mới đề cập xong về những cái địa danh ở khu vực miền Trung rất là quen, nhưng mà đôi khi hướng dẫn viên chúng ta sẽ có một sự nhầm lẫn. Vậy thì chúng ta phải thường xuyên thay đổi kiến thức của mình, thường xuyên cập nhật kiến thức của mình, và hy vọng là các bạn sẽ dành nhiều thời gian để đọc nhiều hơn. Và một trong những cách mà để bổ sung cho các bạn về các bạn đọc được nhiều và có nhiều kiến thức hơn thì mình khuyên các bạn nên đọc về một cái tạp chí, và ngày hôm nay mình cũng có giới thiệu với các bạn luôn. Đây là tạp chí và đây là tạp chí kiến thức ngày nay. Đây là một cái tạp chí mà mình thường xuyên đọc và có rất là nhiều cái kiến thức dành cho các bạn. Ví dụ giả sử như là những cái nội dung mà chúng ta đọc thì chúng ta có cái nguồn rõ ràng. Ví dụ giả sử như mình chia sẻ với các bạn những cái nội dung về những cái địa danh trên thì cũng có những cái nguồn rõ ràng trong những cái tác phẩm, những bài của kiến thức ngày nay. Ví dụ giả sử như tác giả Lê Trung Hoa thì người hay đề cập đến những cái địa danh, và chúng ta có thể tham khảo bài của người để chứ này. Mà trong các tác phẩm, trong cái tạp chí này thì thông thường nó sẽ có những cái bài viết về những cái địa danh, viết về những di tích lịch sử văn hóa, về ẩm thực, vân vân, và chúng ta sẽ tăng cường kiến thức rất là tốt nha. Trong cái tạp chí mà mình cầm trên tay này thì đó chính là một trong những cái mà mình thường rất là thích cái tạp chí này. Và cái thứ hai nữa là mình cũng chọn cách để viết bài cho này. Trong cái tạp chí này thì có một cái bài của mình này, trong đó là Luông Pha Bang, nơi bình yên tìm về. Và hy vọng là các bạn sẽ dành thời gian trong cái kỳ nghỉ Covid này, trong cái thời gian mà chúng ta giãn cách xã hội này, để chúng ta làm gì ạ? Chúng ta đọc nhiều hơn và chúng ta cải thiện kiến thức của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong cái video tiếp theo nhé.